Dưới ánh mặt trời thiêu đốt của một vùng thảo nguyên tại Đông Phi, có một nhóm thợ săn đang lặng lẽ di chuyển. Họ không mang theo cung tên, không cầm giáo nhọn, chỉ có đôi chân trần rắn rỏi và một ý chí kiên định. Vùng đất ấy chính là Kenya bây giờ. Mục tiêu của họ là một con linh dương đang gặm cỏ cách đó vài trăm mét. Con thú ngẩng đầu, phát hiện nguy hiểm và lao đi với tốc độ chóng mặt. Nhưng nhóm thợ săn không vội vàng, họ bắt đầu chạy, đều đặn, nhịp nhàng, như thể nhịp tim của họ hòa quyện với nhịp đập của trái đất. Đây là cuộc săn bền, một nghệ thuật sinh tồn đã khắc sâu vào máu thịt của người Kalenjin, những người bây giờ đang sống ở Kenya từ hàng ngàn năm trước. Hàng giờ trôi qua, mặt trời dần nghiêng bóng. Con linh dương dù nhanh nhẹn bắt đầu thở hổn hển, nó dừng lại, lảo đảo, không còn sức để chạy tiếp. Nhóm thợ săn mới tiến đến, chẳng cần vũ khí làm gì cho mệt mỏi, chỉ cần đôi chân đã đưa họ vượt qua những quãng đường dài bất tận. Họ mang chiến lợi phẩm về bộ lạc và câu chuyện về cuộc săn bền được kể lại bên đống lửa, truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Hàng ngàn năm sau, những đôi chân ấy vẫn chạy nhưng không còn để đuổi theo những chú linh dương hay những con thú khác, mà để chinh phục những cung đường marathon và những cự ly chạy dài. Từ vùng cao nguyên của Kenya, những vận động viên đã thống trị các giải chạy danh giá, phá vỡ các kỷ lục thế giới và khiến thế giới phải kinh ngạc. Nếu như Jamaica nổi tiếng với cự ly ngắn, thì Kenya nổi tiếng với các cự ly dài trong môn điền kinh. Vì sao người Kenya, đặc biệt là người Kalenjin, lại chạy bền giỏi đến vậy? Câu trả lời nằm ở sự giao thoa kỳ diệu giữa những câu chuyện săn bắn cổ xưa, giữa địa lý độc đáo và văn hóa kiên cường, cũng như lối sống giản dị nhưng đầy ý nghĩa của họ. Hãy quay ngược thời gian, trở về vùng thảo nguyên Đông Phi cách đây hàng ngàn năm. Kenya bây giờ và cả khi ấy có những đồng cỏ rộng lớn và những đàn thú hoang dã. Đây là sân chơi của các loài săn mồi nhanh nhất hành tinh. Đó là sư tử, báo guepa và linh dương. Những con người dù không có móng vuốt hay tốc độ bứt phá lại có một thứ vũ khí hết sức bí mật, đó là sức bền. Kỹ thuật săn bền là một chiến lược độc đáo. Thay vì cố gắng vượt qua con mồi trong một cú chạy nước rút, điều gần như là bất khả thi, thợ săn sẽ theo đuổi con mồi qua một quãng đường rất dài, thường là từ 20 cho đến 30 km. Dưới cái nóng gay gắt của mặt trời, con người có lợi thế vượt trội, đó là khả năng đổ mồ hôi và điều hòa nhiệt độ cơ thể. Trong khi các loài thú nhanh chóng kiệt sức vì quá nhiệt, con người có thể duy trì tốc độ đều đặn và không ngừng nghỉ. Người Kalenjin, một trong những dân tộc chính ở Kenya, sống ở vùng cao nguyên Rift, nơi địa hình đồi núi, đất đỏ và không khí loãng, tạo ra một môi trường hoàn hảo để rèn luyện sức bền. Những cuộc săn bền không chỉ là cách để kiếm thức ăn, mà còn là một nghi thức trưởng thành, một bài kiểm tra ý chí và thể lực của cánh đàn ông. Những người thợ săn giỏi nhất được tôn vinh như anh hùng và câu chuyện về họ trở thành nguồn cảm hứng cho tất cả mọi người. Qua hàng ngàn năm, chọn lọc tự nhiên đã ưu ái những người có đặc điểm thể chất phù hợp với chạy đường dài. Người Kalenjin hiện đại thường có thân hình mảnh khảnh, chân dài và tỷ lệ cơ bắp chậm. Đây là một loại cơ bắp chuyên biệt dành cho các hoạt động cần sức bền và tỷ lệ này của người Kalenjin thì thường rất cao. Dung tích phổi lớn và khả năng sử dụng oxy hiệu quả cũng giúp họ duy trì năng lượng trong thời gian dài. Có thể nói, đôi chân của người Kalenjin là sản phẩm của hàng thiên niên kỷ chạy theo con mồi, được mài giũa qua từng thế hệ để trở thành những máy chạy hoàn hảo. Nếu săn bền là khởi nguồn, thì vùng cao nguyên Rift chính là lò rèn để biến người Kenya trở thành những vận động viên chạy bền xuất sắc. Nằm ở độ cao 2.000 cho đến 2.500 mét so với mực nước biển, cao nguyên Rift là một vùng đất kỳ diệu, nơi thiên nhiên khắc nghiệt nhưng cũng đầy ân sủng. Khí hậu ở độ cao này loãng hơn, chứa ít oxy hơn so với đồng bằng. Để thích nghi, cơ thể người dân ở đây sản sinh nhiều hồng cầu hơn, giúp vận chuyển oxy đến các cơ bắp hiệu quả hơn. Đây chính là lý do tại sao các vận động viên Kenya thường có lợi thế tự nhiên về sức bền. Khi họ thi đấu ở các giải marathon ở độ cao thấp hơn như Boston hay London, cơ thể họ như được tiếp thêm nhiên liệu từ lượng oxy dồi dào, giúp họ duy trì tốc độ kinh hoàng trong thời gian dài. Địa hình của cao nguyên Rift cũng là một yếu tố quan trọng. Những con đường đất đỏ gập ghềnh, những ngọn đồi dốc đứng và những cánh đồng trải dài tạo ra một phòng tập tự nhiên lý tưởng. Chạy bộ ở đây không chỉ là di chuyển từ điểm A đến điểm B mà là một bài tập toàn diện về sức mạnh, sự cân bằng và ý chí. Một trong những nơi được chú ý nhất ở đây đó là thị trấn Acton. Thị trấn Acton được mệnh danh là ngôi nhà của các nhà vô địch, là trung tâm văn hóa của chạy bộ Kenya. Nằm ở rìa cao nguyên Rift, Acton là nơi hàng trăm vận động viên từ khắp nơi tụ hội để luyện tập. Mỗi buổi sáng khi mặt trời vừa ló dạng, hàng chục nhóm chạy bộ đổ ra những con đường, tạo ra một cảnh tượng ngoạn mục. Những bóng người lướt đi nhẹ nhàng, bụi đỏ tung bay và tiếng thở đều đặn hòa nhịp cùng với tiếng chim. Ở đây chạy bộ rõ ràng không chỉ là một hoạt động thể thao mà nó còn là một phần của cuộc sống.
Và để hiểu rõ hơn nữa, tại sao người Kenya chạy bền giỏi, chúng ta cần nhìn vào văn hóa của họ. Một nền văn hóa coi chạy bộ là hơi thở, là niềm tự hào và là con đường dẫn đến tương lai. Ở nhiều vùng nông thôn Kenya, trẻ con thường phải đi bộ để đến trường, và nói đúng hơn là chạy bộ ở đến trường. Đôi khi chạy qua những quãng đường 5 đến 10 km mỗi ngày. Những đôi chân trần lướt đi trên đất đỏ, vượt qua đồi núi đã rèn luyện chúng từ khi còn nhỏ. Chạy bộ không phải là một lựa chọn mà là một phần của cuộc sống. Một cậu bé Kalenjin có thể không mơ ước trở thành bác sĩ hay kỹ sư, nhưng cậu biết rằng nếu chạy đủ nhanh, cậu có thể thay đổi cả số phận gia đình. Các ngôi sao marathon như là Eliud Kipchoge, người phá kỷ lục thế giới với thời gian 2 giờ 01 phút 09 giây ở Berlin Marathon 2022 là nguồn cảm hứng lớn lao. Kipchoge cũng xuất thân từ Kalenjin, không chỉ là một vận động viên mà còn là biểu tượng của sự kiên trì và khiêm tốn. Anh từng nói, không ai có thể chạy một mình, bạn cần cộng đồng, cần niềm tin và cần trái tim. Những câu chuyện như vậy đã lan truyền khắp Kenya, thúc đẩy hàng ngàn thanh niên dấn thân vào chạy bộ. Văn hóa chạy bộ ở Kenya còn được củng cố bởi tinh thần cộng đồng mạnh mẽ. Các trại huấn luyện ở Achin hay là Eldoret không chỉ là nơi luyện tập, mà còn là nơi các vận động viên hỗ trợ lẫn nhau. Họ cùng chạy, cùng ăn, cùng chia sẻ giấc mơ. Không có sự ganh đua hay nhỏ nhen nào ở đây. Thay vào đó, thành công của mọi người là niềm tự hào của cả cộng đồng. Khi một vận động viên Kenya đứng trên bục nhận huy chương vàng, cả ngôi làng của họ ăn mừng như thể chính họ cũng đã chạy. Lối sống của người Kenya, đặc biệt ở vùng nông thôn, lại là một yếu tố quan trọng khác giải thích sự thống trị của họ trong đường chạy với cự ly dài. Chế độ ăn uống của họ đơn giản nhưng hiệu quả, chủ yếu dựa vào những món giàu carbon hydrate như là ugali. Đây là một loại cháo ngô đặc, khoai lang và đậu. Và những thực phẩm này cung cấp năng lượng bền vững, giúp cơ thể duy trì sức mạnh qua những buổi tập khắc nghiệt. Thêm vào đó, người Kenya sống gần gũi với thiên nhiên. Họ không bị phân tâm bởi những tiện nghi hiện đại hay lối sống công nghệ cao. Cuộc sống ở cao nguyên Rift dạy cho họ sự kiên nhẫn, khả năng chịu đựng và tinh thần không bao giờ bỏ cuộc. Một buổi tập có thể kéo dài hàng giờ dưới cái nắng gay gắt hoặc mưa tầm tã, nhưng họ vẫn chạy, không một lời than vãn. Phương pháp huấn luyện của họ cũng đáng chú ý. Các trại huấn luyện ở Kenya áp dụng nguyên tắc chạy cứng và nghỉ mềm, tức là luyện tập ở cường độ cao, xen kẽ với nghỉ ngơi đầy đủ. Một tuần điển hình có thể bao gồm chạy đường dài, chạy biến tốc trên đồi và các bài tập tăng cường sức mạnh. Nhưng điều làm nên sự khác biệt là tính kỷ luật. Các vận động viên Kenya không chạy để khoe khoang, họ chạy vì đó là cách họ khẳng định bản thân. Hành trình từ những cuộc săn bền trên thảo nguyên đến sự thống trị ở các giải marathon toàn cầu là một câu chuyện về sự tiến hóa, thích nghi và ý chí. Khi thế giới hiện đại hóa, chạy bộ không còn là công cụ sinh tồn mà trở thành một môn thể thao cạnh tranh. Kenya bắt đầu nổi lên trên bản đồ điền kinh từ những năm 1960 với những tên tuổi lớn. Từ đó, các vận động viên Kenya, đặc biệt là người Kalenjin, liên tục thống trị các cự ly trung bình và dài. Họ giành hàng loạt huy chương tại Thế vận hội, phá kỷ lục tại các giải marathon lớn như Boston, New York hay là Berlin. Sự thành công này không chỉ đến từ tài năng bẩm sinh, Kenya còn có một hệ thống phát hiện và đào tạo hiệu quả. Các huấn luyện viên bản địa thường là các cựu vận động viên, đi khắp các ngôi làng để tìm kiếm những đôi chân tiềm năng. Những tài năng trẻ được đưa đến các trại huấn luyện, nơi họ được rèn giũa cả thể chất lẫn tinh thần. Các nhà tài trợ quốc tế cũng đổ tiền vào Kenya, biến chạy bộ trở thành một ngành công nghiệp mang lại hàng triệu đô la Mỹ mỗi năm. Như vậy, vì sao người Kenya chạy bền giỏi? Chúng ta đã có câu trả lời. Câu trả lời không nằm ở một yếu tố duy nhất, mà là sự hòa quyện của di sản săn bền, địa lý độc đáo của cao nguyên Rift, văn hóa chạy bộ và lối sống giản dị nhưng đầy ý chí. Từ những bước chân đuổi theo linh dương trên thảo nguyên, người Kenya đã biến chạy bộ trở thành một nghệ thuật, một triết lý sống và một con đường dẫn đến vinh quang. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.